Chào mọi người, chào mừng mọi người đến với channel của mình. Và mình là Đăng Khoa Sa Tăng của một trường đài. Hôm nay chúng ta chơi Snoring Elephant Builder nha. Chúng ta cùng bắt đầu nào. Thì mình chơi tắt wifi á, chứ không là nó hiện mấy quảng cáo trên kia đó mọi người. Rồi, let's go. Mình sẽ coi nó có mấy màn. Mấy cái này sao 20.000 nữa. Có được quay miễn phí nè. Ok, được 10.000. Rồi, gửi bạn thông báo đi đây. Này mình mới tải về thôi. Từ chối đi, không biết thông báo nữa. Cái này kiểu cảm ứng hả? Nhiều cảm ứng đẹp vậy. Gì đây? Được vàng miễn phí hả? Thôi không cần. Rừng nè. Quay miền Tây hoang dã. Cướp biển. Viking. Velastima vũ trụ. Uầy đẹp đấy. Được của ló. Mình nghĩ là mình sẽ làm 1 2 3 4 5 6 phần. Rồi, vô phần 1 nè. Thì thả con cuốn xuống. Ăn tiền hả? Rồi. Ui, sao dễ thế? Mới vô được 400, mới vô được vậy rồi. Đạp cái cú heo. Rồi, voi được. Ok. Cũng easy này nọ. Rồi cái này chúng người hí cái đùng. Rồi thế đó là dính quả cam. Ăn cả con voi. Super easy. Được 600 tiền. Bò. Rồi, con bò thường. Với lại con bò. Ủa con bò sao cười được vậy? Ghê vậy, ảo thực tế. Cú. Ui, có chiến kích cũng chạy như Usain Bolt luôn. Ui, hảo chiến kích cục. Ủa sao đụng cái con cụ chết vậy? Kem mắt có dấu đích nghĩa là chết rồi đó mọi người. Ok, cú rớt. Nhà heo. Heo này ngựa hí cái đùng. Kiểu cố định con ngựa. Không, nè ngựa vàng không phải ngựa thường. Rồi cú. Con heo rớt. Con ngựa vàng hí lên cái. Giò rớt. Xoài. Giới nhân kẹo. Quay, sưu tầm gì đó. Animation rơi. Ok, sử dụng nha. Đúng không? Đúng rồi nè mọi người. Uầy, đẹp đấy. Chất lượng ấy. Ok. Mang tiếp theo. Bò. Bò rớt. Ngựa hí. Chim cánh cục chạy như Usain Bolt. Đập vô voi té. Rồi xong voi lần này đi bệnh viện chắc rồi. Sao dễ quá ta. Ngựa hí cái đì này. Rồi heo lăn. Dính cánh cục chạy Usain Bolt là đi vô voi té. Uầy, easy game. Rồi cú rớt vô heo. Đó, thông minh xuất chúng. Thiên tài toán học. Ok, cú rớt. Rồi này chạy Usain Bolt rồi, này rớt. Làm lại. Khoan. Có cách rồi. Xuân. Nói có sai đâu. Uầy, còn 1 giây luôn. Sưu tầm hả? Thôi không cảm ơn, không cần lucky gì hết á. Bạn bỏ chặn các câu đố hàng ngày. Chơi mỗi ngày câu đố mới hả? Bỏ chặn câu đố hàng ngày là sao? Chơi mỗi ngày câu đố mới. Thôi kệ đi. Rồi ăn bò. Rồi cú rớt. Chim cánh cục chạy như Usain Bolt đến. Nhưng mà mình tự hỏi chim cánh cục tại sao nó không ở Nam Cực đi. Tự nhiên nó ở trên rừng làm chi. Chặn cú rồi. Bò chặn cú. Khoan, mình làm hơi sai. Cho con bò ăn quả cam. Uầy, thiên tài toán học.
Nãy giờ 3 sao không á, 3 sao không á. Chỉ màn 1 màn 2 là 2 sao, 1 2 sao thôi. Tại do nó chỉ có nhiêu đó sao à. Người heo dính hưu của cũng đi về giống bà. Xin cứu diệt bì. Rồi ăn hưng quá kịp ăn quả cam. Ui. Rồi. Ngứa hí một cái. Ngứa hí hai cái. Rồi anh chạy Usain Bolt đến đập cho con voi té. Này giống như kiểu dành cho con nít á. Trên cánh cụt nè. Giống như ngựa té. Ngựa đụng vô. Với chỗ này để con ăn được quả cam. Khoan, chết rồi, 2 sao rồi. Chơi lại. À, hiểu rồi, hiểu cách chơi rồi. Sơi. Sai bét rồi. Không phải cách này hả? À, cản lực cản. Đấy, đúng rồi. Đấy, giờ mới được 3 sao. Cú. Rồi, con bò mới lăn nè. Bò lăn nè. Trời, dính vô té chết luôn. Hảo ấy, ngon ấy. Chất lượng ấy. Game chất lượng ấy. Rồi. Người số tâm. Do này con bò gớt. Heo là nó không có đụng được nha mọi người. Kiểu heo không có gì đặc biệt hết á. Bò nó có đặc biệt là nó thành hình vuông tròn. Voi là đối tượng của mình cho nên voi không có giống heo vậy á. Rồi. Bò lăn đến khúc ăn quả cam. Hình vuông liền. Ơi cái này không được nè. Rồi cú rớt. Bò này. Ui. Nhanh tay chút là được liền. Chất lượng 58 sao rồi đó. Chiến lược nè. Có cách rồi. Bò gớt cái thành hình vuông. Ủa không? À lộn. Cho ông cú ăn cam trước. Đó. Cách này mới ngon. Xơi. Mà sao anh của cô đụng cái là xin cụ diệt bị hoài vậy? Nè dấu chấm hỏi nè. Thôi mình không có mua. Không gì để mua đó. Do ngủ. Siêu kinh cục kiểu. Rồi tới công chuyện luôn rồi. Do té cái đùm đi về với ông bà tổ tiên. Hoặc là đi nhập viện. Rồi té heo. Gọi dịch gọi con chứ cục trẻ Usain Bolt. Dính người già dính con hươu câu chết. Ủa không ăn quả cam hả? Nè thấy quả cam rồi. Đó do để đụng vô là phải lấy liền. Chết rồi lại không ăn được quả cam. Cay thế nhờ. Mà không cổ này sao giống như kiểu chân yếu tay mềm ấy. Để tí mọi người đợi voi xuống. Rồi cái này mới tới công chuyện nè. Đấy cách này mới ăn được quả cam. Xong rồi. Miền viễn Tây hoang dã. Nhưng thôi chơi đến đây thôi. Thì mình sẽ làm tiếp phần 2 nếu này được 5 like. Được 5 like. Hoặc có thể là do mình thèm quá là mình nhờ quay liền nha. Thì cảm ơn các bạn đã xem hết video này. Nếu cần thứ hai thì hãy like và subscribe để ủng hộ cho channel của mình nhé. Bây giờ thì bye bye.